Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm chả giò nha. Và mình thấy cái cách làm này chả giò giòn rụm rất là lâu luôn. Và chả giò này thì mình làm chả giò chay các bạn có thể làm ăn chay hoặc là ăn mặn đều được luôn. Và mình dùng cái loại bánh tráng này rất là dễ. Làm xong có thể để tủ đông, khi nào ăn thì mình đem ra mình chiên ăn. Thì bây giờ mời các bạn cùng vào bếp để thực hiện chả giò ngon với mình nha. Đầu tiên thì mình dùng đây là 50g đậu xanh, ngâm nước vài tiếng cho nó nở. Xong rồi mình sẽ cho vào mình hấp nha, để cho hạt đậu nó còn nguyên. Hấp đến khi nó chín mềm. Tiếp theo thì mình có một cái củ sắn nè. Một củ cà rốt cũng vậy luôn, khoai lang 2 củ rửa sạch luôn. Thì tổng cộng mình dùng là 600g nguyên liệu. Mình có tiếp là nấm mèo và nấm hương. Thì hai loại mình dùng luôn cho nó thơm ngon. Các bạn ngâm nước cho nó nở ra thì chút nữa mình cắt nó mới dễ. Thích cái loại nào nhiều thì các bạn dùng loại đó nhiều nha. Rồi bây giờ mình sẽ bào sợi phần khoai lang. Khoai lang hoặc là khoai môn tùy theo sở thích của các bạn. Xong rồi mình cũng bào sợi cà rốt luôn nha. Cà rốt thì nó ngọt, khoai lang thì nó có cái độ ngọt và độ bột bột á. Bào xong rồi thì phần này có nắng thì các bạn đem phơi nắng nửa tiếng đến 1 tiếng đồng hồ cho nó khô ráo, còn không thì phơi dưới quạt gió. Củ sắn mình cũng bào xong rồi nè. Củ sắn này mình sẽ vắt bỏ nước đi. Quay trở lại đậu mình hấp được 15 phút, bây giờ thấy hạt đậu nó chín mềm là được. Củ sắn các bạn sẽ cho hết vô trong cái túi vải. Mình vắt hết cái phần nước bỏ đi. Tại vì củ sắn mà các bạn không vắt nước á là khi mà mình trộn vô trong nhân á là nó bị ra nước. Mình vắt hết phần nước luôn. Rồi mình sẽ cho trở lại cái thau. Phần nấm các bạn sẽ cắt ra. Mình cắt cho nó nhỏ nhỏ nha. Để chút nữa mình trộn vô cho nó đều á, ăn nó ngon. Nấm mèo thì nó giòn giòn, nấm hương thì nó thơm. Xong rồi các bạn cũng băm băm hơi hơi lại để cho nó nhuyễn ra. Và mình để vô trong phần củ sắn luôn. Rồi các bạn sẽ lấy đậu xanh cho hết vô nha. Đối với cái chả giò chay thì phải có đậu xanh nó mới béo và nó có độ bùi bùi. Khoai lang và cà rốt mình phơi nắng nửa tiếng cho nó héo lại, nó không có bị ra nước. Mình dùng hạt nêm chay nè. Nêm vào đây 2 muỗng cà phê, 2 muỗng cà phê đường, 1 muỗng cà phê muối. Dầu hào mình dùng cũng 2 muỗng cà phê luôn. Trộn đều nguyên liệu chung với gia vị cho nó ngấm. Thì trong cái chả giò chay mình không có dùng thịt, cho nên là các bạn cho thêm đậu xanh và khoai lang thì nó có cái độ ngọt tự nhiên. Mình chỉ cần trộn đều cho nó ngấm gia vị nữa là được. Xong rồi mình sẽ để đây nha, nửa tiếng đồng hồ cho nó thấm vị. Mình dùng cái loại bánh tráng này nè các bạn. Bánh tráng giấy dẻo. Và một chút nữa mình thấm nước thì cái bánh tráng này nó sẽ lạc, nó không có vị mặn nha. Còn nếu các bạn dùng cái loại bánh tráng chả giò xốp cũng được nữa. Thì thích loại nào thì dùng loại đó. Nhưng hôm nay mình sẽ làm theo cái kiểu này thì mình thấy cái bánh tráng này nó giòn được lâu hơn á. Thoa nước cho nó đều. Thấm thật là đều một lớp nước mỏng để cho bánh tráng nó dẻo lại, nó không có bị giòn. Thấm sơ qua cái là các bạn cuốn được rồi, nó nhanh ngấm nước lắm. Cho nhân vào rồi cái mình cuốn lại. Nếu mà không thấm nước thì nó giòn lắm, các bạn cuốn nó sẽ bị bể bánh tráng hết trơn à. Rồi xong mình sẽ cuộn cho nó hơi chặt tay. Để cái chiếc chả giò mình chiên nó không có bị rỗng. Nó sẽ dễ ăn ngon hơn. Cái mép các bạn cũng thấm chút nước đi, nó không có dính á. Rồi vậy là xong rồi nè. Lần lượt nha. Có thể mình thoa nước 2 cái, xong rồi cái mình cuốn cũng được nữa. Thoa sơ qua cái là mình cuốn lại. Cuốn cho nó dẻ. Thì bánh tráng chả giò mình để được lâu lắm. Cho vào ngăn đông tủ lạnh các bạn để vài ngày, khi nào cần ăn thì mình đem ra mình chiên.
Cứ cuốn, mình gấp hai cái mép cho nó chặt lại vậy nè, thì mình chiên nó không có bị bể bụng. Cuốn xong hết rồi thì mình thấy cái nhân này là được 40 chiếc chả giò nha. Rồi bây giờ mình sẽ đem đi chiên. Chiên chả giò thì các bạn cho dầu hơi nhiều một chút để chả giò nó giòn. Mình sẽ lấy đi chiên nha, không cần phải dầu quá sôi, chỉ cần dầu nóng là các bạn sẽ cho chả giò vô mình chiên được rồi. Rồi cái mình chiên chả giò thì các bạn nhớ để lửa thiệt là nhỏ, tại vì cái nhân của mình nó chưa có chín á, mình để lửa nhỏ để cho khoai nó chín thì cái lớp vỏ ở bên ngoài nó cũng giòn nữa. Các bạn xay sơ qua vậy nè để cho nó đều. Phần còn lại thì mình sẽ cho vào trong hộp, cất vào ngăn đông tủ lạnh nha. Các bạn phải để ngăn đông mới được, còn để ngăn mát là không được nha, bánh tráng nó sẽ bị chảy ra, nó mềm lắm. Cho vào ngăn đông, có thể để được 2 tuần lễ. Khi chiên thì mình đem ra mình chiên cho ngay vào chiên luôn, không cần rã đông. Quay trở lại cái chảo chả giò thì nãy giờ mình chiên lửa nhỏ đó. Các bạn thấy đến khi nào mà nó vàng đều, và trong lúc chiên mình nhớ xay nha, không thôi là bên dưới nó vàng mà bên trên nó vẫn còn chưa. Mình xay đều vậy nè thì phần dầu nó sẽ vàng đều luôn. Chả giò rất là giòn, lớp bánh tráng đó mình thấy nó kêu rọp luôn á. Thì mình thấy nó vàng đều vừa mắt, các bạn sẽ vớt lên. Còn nếu mà cho nó giòn hơn nữa thì để thêm chút nữa cũng được. Rồi bây giờ mình sẽ vớt lên nha. Ngon quá. Còn mà các bạn chiên cái loại bánh tráng xốp á thì mình thấy nó vàng đẹp hơn, nhưng mà nó mau mềm hơn á. Và để ăn chả giò thì mình có ăn cùng với đồ chua củ cải nè, ngâm giấm đường. Nước mắm này thì mình pha nước mắm chai ha. Nước mắm chai các bạn có thể thay thế bằng muối, nước tương, đường, chanh. Cuối cùng là nước sôi để có được cái chén nước mắm chai thơm ngon thưởng thức. Cuốn với rau cải nè. Các bạn có thể ăn thêm với bún nữa, hấp dẫn lắm á. Mà hôm nay không có mua bún, nên ăn cùng với rau cải chấm nước mắm chai thôi. Ăn chay hoặc là ăn mặn gì cũng được hết á. Mình thấy cái nhân này á, nó đều ngon. Rồi bây giờ mời các bạn cùng thưởng thức nha. Giòn gụm luôn. Ăn giòn á, mình thấy nó chua chua ngọt ngọt rất là ngon luôn á. Bánh tráng giòn nè, nhưng á thì nó ngọt ngọt bùi bùi. Thì á, ăn không cũng ngon, mà cuốn rau cũng ngon. Ăn kèm với bún nè, chan thêm nước mắm cũng ngon nữa. Có thêm đậu xanh á, nên mình thấy cái nhân á các bạn nó béo nè, và nó bùi bùi, thơm thơm nữa. Thì rất là dễ làm luôn, mời các bạn cùng vào bếp để thực hiện ngay món ngon này nha. Đừng quên đăng ký kênh để nhận các video mỗi ngày, xem kênh ủng hộ mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại những video tiếp theo.